Sinh tồn tự nhiên review, hãy đăng ký và theo dõi chúng tôi. Đây là động lực to lớn để chúng tôi tạo ra những video thật ý nghĩa gửi đến người xem. Chân thành cảm ơn. Hôm nay, nhiếp ảnh gia cùng Ali đến nhà Sakina. Kể từ khi căn nhà cũ bị bàn giao cho người chủ mới, Ali và gia đình không còn một nơi ở ổn định. Vừa bước vào nhà Sakina, Ali lập tức nhìn thấy Hakan. Anh cúi xuống gọi. Hakan, con trai của bố, lại đây với bố nào. Nhưng sự bình yên ấy không kéo dài lâu. Parisa lập tức hỏi. Bây giờ anh định làm thế nào? Ali đáp. Tối nay tôi sẽ ký hợp đồng mua đất. Parisa không tin tưởng kế hoạch ấy. Cô nói, họ lại đang lừa anh đấy. Không cần chờ nữa. Chúng ta sẽ mua mảnh đất mà mẹ tôi đã chọn. Ali vẫn kiên quyết. Không, tối nay chủ đất mới trở về. Chúng ta phải chờ ông ấy. Trong lúc hai người tranh luận, Ali phát hiện điện trong nhà đã bị ngắt. Anh bước lại gần khu vực dây điện để kiểm tra. Bà Hilda lập tức cảnh báo. Cẩn thận đấy. Ali nhìn đường dây rồi nói. Có thể dây điện đã bị cắt. Thấy anh định chạm vào, bà Hilda vội ngăn lại. Ali, đừng chạm vào dây điện. Nguy hiểm lắm. Dù đang loay hoay với điện nước, tâm trí Ali vẫn hoàn toàn đặt vào chuyện mua đất. Anh nói, vẫn chưa chắc chúng ta có thể hoàn thành giao dịch. Giá mảnh đất quá cao. Parisa tiếp tục nhắc, chúng ta sẽ mua mảnh đất mẹ tôi đã chọn. Nhưng Ali vẫn nói, phải chờ đến tối. Parisa không đồng ý. Hôm qua anh đã đi cùng Askan nhưng vẫn không mua được mảnh đất ấy. Có thể họ sẽ lại lừa chúng ta. Ali đáp, Askan tin tưởng chủ đất. Nhưng Parisa nói thẳng, tôi không tin Askan. Cô nhìn số đồ đạc đang để ngoài trời rồi lo lắng. Đồ để dưới nắng sẽ hỏng hết. Nhanh lên, chúng ta phải đến nhà bố tôi. Parisa muốn tự mình tham gia vào mọi quyết định. Tôi cũng phải có quyền quyết định. Ali mệt mỏi nói, đừng cãi nhau nữa. Chuyện này đã khiến tôi đau khổ quá nhiều rồi. Đúng lúc ấy, bà Hilda thông báo, có điện trở lại rồi. Nhưng vấn đề lớn hơn vẫn chưa được giải quyết. Parisa tiếp tục thúc giục, chúng ta không còn nhiều thời gian. Phải nhanh chóng đến nhà bố tôi. Ali dứt khoát, không, chúng ta sẽ không đi đâu cả. Parisa nói, lúc này anh sẽ không mua được đất đâu. Ali thở dài, đất thì vẫn còn. Nhưng chúng ta lại thiếu tiền. Parisa bất ngờ hỏi, khi nào mẹ của Hakan mới trở về? Chuyện này khiến tôi lo lắng mãi. Ali đáp, Hakan đang ở với bà. Rồi anh trách Parisa. Cô vốn không biết cách chăm sóc trẻ con. Cô hoàn toàn không biết chăm sóc bọn trẻ. Sau đó, Ali quay lại kiểm tra đường điện. Dây điện vẫn đang được nối. Anh hỏi bà Hilda, bà ơi, bà đã tưới hoa chưa? Bà đáp, tưới rồi. Nhìn Hakan, bà mỉm cười. Thằng bé thông minh lắm. Nhưng Ali vẫn không thể vui lên. Anh trầm giọng nói, tôi đã phạm một sai lầm quá lớn. Đáng lẽ tôi không nên bán mảnh đất của mình. Bà Hilda cũng buồn bã. Đúng vậy, bây giờ chúng ta không còn chỗ ở, phải đi khắp nơi tìm đất. Nhưng dù mệt mỏi, bà vẫn tiếp tục lo việc trong nhà. Chúng ta phải dọn sạch nơi này. Bà nói với Ali, mang bình nước và máng đựng lúa mì lại đây. Rồi bà nhắc đến đàn gà. Chúng ta cũng sẽ đưa đàn gà đến đây. Mang thêm một ít lúa mì cho chúng ăn. Trong lúc bà Hilda vẫn lo từng việc nhỏ, Parisa lại tiếp tục thúc ép. Chúng ta đi thôi. Hoặc anh đưa tiền cho tôi để tôi tự mua đất. Ali lập tức phản đối. Tôi không tin cô và mẹ cô. Anh nói thẳng, hai người muốn lừa tôi. Tôi sẽ không bao giờ giao tiền cho hai người. Parisa nổi giận. Hai người hoàn toàn không biết cách mua đất. Anh cũng chẳng biết cách bán đất. Chính tôi đã tìm được người mua tốt nhất. Ali không thể kiềm chế. Im đi, anh đau đớn nói. Chính cô đã khiến chúng ta rơi vào tình cảnh này. Đừng làm mọi người đau lòng thêm nữa. Ali nhắc rằng bà Hilda vẫn luôn tôn trọng Parisa. Bà luôn đối xử tốt với cô. Nhưng tất cả chuyện này đều do cô gây ra. Parisa phản bác. Tất cả đều là lỗi của anh. Ali không còn muốn tranh luận. Tôi sẽ không nói nữa. Anh nhìn Hakan rồi buồn bã nói. Con trai à, bây giờ chúng ta không còn lựa chọn nào khác. Parisa tiếp tục giục. Thôi, chúng ta đi nào. Bà Hilda nhìn Ali.
Thật sự không còn cách nào khác sao? Parisa nói với bà. Đáng lẽ chúng ta phải đến nhà bố cháu để mua đất sớm hơn. Bà Hilda hỏi. Ali, cháu nghĩ thế nào? Ali đáp. Cháu không tin mẹ kế của Parisa. Anh lo rằng nếu giao tiền cho họ, gia đình có thể lại bị lừa. Họ có thể lấy mất toàn bộ tiền mua đất của chúng ta. Parisa đề nghị. Chúng ta có thể đi cùng nhiếp ảnh gia. Biết đâu mảnh đất ấy thật sự phù hợp. Ali chỉ nói. Đừng khiến chúng tôi buồn thêm nữa. Bà Hilda đứng giữa hai người, cố gắng hòa giải. Chúng ta hãy cùng nhau đưa ra quyết định đúng đắn. Bà nhắc, chúng ta không thể ở đây quá lâu. Karim có thể quay lại bất cứ lúc nào. Bà đề nghị, cứ đến nói chuyện và xem mảnh đất trước đã. Ali lúc này đã quá đau đầu. Anh hỏi, trong nhà có thuốc giảm đau không? Bà Hilda đáp, không. Parisa vẫn sốt ruột. Chúng ta phải đi rồi. Nhanh lên, đến nói chuyện với mẹ tôi. Cô còn cảnh báo, đừng ép tôi tức giận rồi bỏ đi. Parisa nói thêm, chúng ta vẫn phải thương lượng với chủ đất. Ali ôm đầu, đừng khiến tôi rối trí thêm nữa. Anh nói, hãy để tôi suy nghĩ cách giải quyết. Cuối cùng, Ali đồng ý. Chúng ta sẽ vào thành phố cùng nhiếp ảnh gia. Parisa lập tức thúc giục, nhanh lên, ra ngoài để chúng ta đi. Ali quay sang bà Hilda. Bà có đi cùng không? Bà đáp, được, trước tiên chúng ta chuẩn bị đồ cho Hakan. Parisa lại phàn nàn, anh cứ im lặng mãi. Cô nhìn bà Hilda. Bà sẽ là người làm chứng. Ali đáp, đó mới chỉ là đề nghị của cô. Dù chưa hoàn toàn tin tưởng, Ali vẫn quyết định lên đường. Anh gọi mọi người, nhanh lên, lại đây. Trước khi rời đi, anh kiểm tra cánh cửa. Phải khóa cửa thật cẩn thận. Ali giục, đi ngồi xuống đi. Lên xe nào. Anh cũng nói, đưa cả nhiếp ảnh gia đi cùng. Sau một buổi sáng căng thẳng, mọi người vẫn chưa ăn gì. Ali nói, chúng ta đi ăn trưa trước. Tất cả đều đói rồi. Trước khi lên xe, Ali dặn, Parisa, mang theo những thứ cô cần đi. Cánh cửa nhà Sakina được khóa lại. Ali, Parisa, bà Hilda, Hakan và nhiếp ảnh gia cùng lên xe. Không ai biết mảnh đất họ sắp đến xem có thật sự phù hợp hay không. Cũng không ai chắc gia đình Parisa có thể giúp họ mua được một nơi ở an toàn. Nhưng lúc này, họ buộc phải thử. Bởi căn nhà cũ đã không còn. Nhà Sakina cũng chỉ là nơi trú tạm và có thể bị Karim đến gây rắc rối bất cứ lúc nào. Gia đình Ali không thể tiếp tục sống giữa những món đồ chất ngoài trời và những kế hoạch chưa thành hiện thực. Và cần đưa ra một quyết định thật nhanh, nhưng cũng phải đủ tỉnh táo để không phạm thêm một sai lầm nào nữa. Chiếc xe bắt đầu lăn bánh. Phía sau là căn nhà của Sakina. Phía trước là một mảnh đất chưa ai biết rõ. Trước khi đến nhà bố mẹ của Parisa, Ali còn ghé vào một cửa hàng tiện lợi để mua một ít đồ mang theo. Dù trong lòng đang vô cùng sốt ruột, anh vẫn không muốn đến nhà người khác với hai bàn tay trắng. Một lúc sau, Ali, Parisa và bà Hilda cũng đến nhà bố mẹ Parisa. Vừa bước vào sân, mọi người đã nghe thấy tiếng mẹ Parisa hỏi, ai đến vậy? Ali đáp, bà đã gọi tôi đến phải không? Mẹ Parisa trả lời, đúng vậy. Bà Hilda lịch sự chào, xin chào, cô đừng làm việc quá sức nhé. Mẹ Parisa lúc ấy vẫn đang ngồi bên bếp nướng bánh mì. Bà đáp, xin chào, tôi đang nướng bánh. Nhìn thấy bà vẫn còn bận nhào bột, Ali không giấu được sự sốt ruột. Bà nói đã tìm được một mảnh đất cho chúng tôi. Vậy mà bây giờ bà vẫn còn ngồi nướng bánh sao? Mẹ Parisa giải thích, trong nhà đã hết bánh mì rồi. Tôi buộc phải nướng thêm. Parisa lập tức bước đến gần mẹ. Để con giúp mẹ. Ali tiếp tục giục, nhanh lên, mảnh đất nằm ở đâu? Mẹ Parisa đáp, hãy chờ tôi nướng xong số bánh này. Sau đó tôi sẽ đưa mọi người đến xem, được không? Rồi bà gọi, Parisa, đi pha trà cho mọi người. Nhưng Parisa đáp, họ có thể tự pha trà. Ali cũng không còn tâm trạng để ngồi uống trà. Anh nói, tôi không uống đâu. Chúng tôi đang chờ bà đưa đi xem đất. Ali nói tiếp, bây giờ đã muộn rồi. Chúng tôi không thể tiếp tục chờ đợi. Nhưng mẹ Parisa vẫn còn rất nhiều bột chưa làm xong. Bà nói, trong nhà hết bánh mì.
Tôi phải nhào hết số bột này trước. Ali bắt đầu nghi ngờ. Anh quay sang Parisa. Cô đã nói rằng mình gọi điện cho mẹ rồi. Đừng lừa chúng tôi. Sau đó, Ali hỏi thẳng. Chúng tôi đã tin lời bà. Bây giờ mảnh đất đó có giá bao nhiêu? Mẹ Parisa đáp. Mọi người phải chuẩn bị khoảng 15.000 đô la tiền mặt. Con số ấy khiến Ali càng thêm lo lắng. Trong lúc chờ đợi, bà Hilda nghĩ đến bữa trưa. Chúng ta đã mang theo nguyên liệu nấu ăn rồi. Bây giờ sẽ nấu ở đâu? Parisa đề nghị. Hãy vào bếp. Chúng ta chỉ cần nướng thịt, không cần nấu cơm. Nhưng Ali vẫn cảm thấy có điều gì đó không ổn. Anh gọi bà Hilda ra một góc để nói chuyện riêng. Bà ơi, bà nên nói chuyện với bà Seyfida. Ali hạ giọng. Có thể bà ấy đang lừa chúng ta. Cuối cùng, cháu lại là người phải chịu thiệt. Sau đó, Ali quay lại gặp mẹ Parisa. Thưa bà, nếu bà không nói thật, chúng tôi sẽ không còn thời gian nữa. Anh nói, đồ đạc để trên xe có thể bị hư hỏng hết dưới trời nắng. Mẹ Parisa lập tức thề. Tôi thề trước Thánh Allah rằng tôi không hề nói dối. Rồi bà hỏi, bố Parisa có biết chuyện này không? Ali đáp, chúng tôi đã không có nhà ở suốt 2 ngày rồi. Anh nói thêm, không, ông ấy vẫn chưa biết. Ali cho biết bố Parisa đã gọi điện, nhưng họ không có thời gian ngồi đợi cho đến khi toàn bộ số bánh được nướng xong. Mẹ Parisa nói, vậy hãy đi tìm bố Parisa. Ali lập tức gọi điện cho ông. Khi đầu dây bên kia bắt máy, Ali nói, bà Seyfida vẫn đang nướng bánh mì. Bố Parisa đáp, đưa điện thoại cho cô ấy. Tôi cần mua một vài thứ. Mẹ Parisa cầm điện thoại rồi nói, chúng tôi đã mua đủ rồi, không cần mua thêm. Bà còn phàn nàn, điện thoại của tôi đang bị hỏng. Đừng gọi quá nhiều. Sau đó, bà nói, Ali cần nói chuyện với anh. Bố Parisa chỉ đáp, tôi hiểu rồi. Trong lúc chờ đợi, Parisa lại gọi, bà Hilda, bà đi pha một tách trà đi. Bà Hilda đáp, được, bà sẽ pha trà cho mọi người. Nhưng Ali không muốn bà phải vất vả thêm. Bà không cần làm đâu. Anh buồn bã nói, bố Parisa hoàn toàn không biết gì về chuyện mảnh đất này. Ali nhìn Parisa đang giúp mẹ rồi nói, Parisa giống hệt mẹ mình. Anh bắt đầu tin rằng cả hai đang cố kéo dài thời gian. Tôi nghĩ họ muốn lừa chúng ta. Chúng ta chỉ đang lãng phí thời gian ở đây. Bà Hilda vẫn cố hỏi, bà có thể giúp mọi người việc gì không? Ali đáp, không cần đâu. Nhưng bà Hilda không thể ngồi yên. Vậy bà sẽ đi chặt thịt gà để chuẩn bị bữa trưa. Một lúc sau, bố Parisa cũng trở về nhà. Vừa bước vào, ông hỏi, mọi người vẫn khỏe chứ? Bà Hilda đáp, xin chào, cảm ơn ông. Ali lập tức hỏi, anh có biết chuyện bà Seyfida đã chọn đất cho chúng tôi không? Anh thẳng thắn, chúng tôi không tin chuyện này. Bố Parisa đáp, cô ấy vừa gọi cho tôi. Nhưng ông cũng thừa nhận, tôi không biết rõ về mảnh đất ấy. Ali nói, chúng tôi đã ngồi đây chờ bà ấy nướng bánh xong. Bố Parisa cố trấn an, chúng ta sẽ nói chuyện sau. Mọi người vào trong ngồi trước đi. Ngoài trời nóng lắm. Ali kể rằng Askan cũng đang tìm cho mình một mảnh đất khác. Bố Parisa nói, bà Seyfida chỉ gọi và nói rằng bà ấy đã chọn được một mảnh đất cho Parisa. Ông nhấn mạnh, ngoài ra, tôi không biết bất kỳ thông tin nào khác. Bản thân ông cũng vừa đi khám bác sĩ về nhưng vẫn chưa mua thuốc. Ali nói, tối nay tôi còn phải gặp Askan. Bố Parisa khuyên, trước tiên, hãy hỏi rõ giá cả. Ông cho rằng gia đình nên tìm một mảnh đất đã có sẵn điện, nước và khí đốt. Ali cũng hiểu điều đó. Anh nói, tôi còn phải xin giấy phép xây dựng từ chính quyền. Ali mong muốn xây một căn nhà đủ rộng. Tôi muốn các con mình có một cuộc sống tốt đẹp hơn trong tương lai. Bố Parisa lại mời, ngồi xuống đi. Ngoài trời nóng lắm. Nhưng Ali không thể tiếp tục chờ. Nhanh lên, chúng ta không còn thời gian nữa. Anh lo toàn bộ tài sản trên xe đang không an toàn. Ali quay sang mẹ Parisa. Bà Seyfida,
bà có thật sự biết mảnh đất nằm ở đâu không? Bà đáp, tôi biết, chúng ta đi thôi. Bà nói rằng chỉ cần di chuyển khoảng 10 phút là sẽ tới nơi. Ali lập tức đứng dậy. Vậy chúng ta đi ngay. Mọi người cùng lên xe. Nhưng càng đi, Ali càng cảm thấy bất an. Anh nhìn hai bên đường rồi nói, khu vực này toàn là đất nông nghiệp. Ở phía xa còn có một nghĩa trang. Ali nói, nghĩa trang cũng nằm rất gần. Chúng ta không thể xây nhà ngay cạnh đó. Anh bắt đầu nghi ngờ. Có phải chúng ta đã đi nhầm đường không? Parisa đáp, không, cứ đi tiếp đi. Cô kéo cửa kính xe lên rồi chỉ. Chúng ta đi về phía tòa nhà kia. Nhưng con đường phía trước rất xấu. Ali quan sát xung quanh. Ở đây không có một con đường tử tế nào. Anh nói, khu vực này chẳng khác gì sa mạc. Không có điện, cũng không có khí đốt. Ali quay sang hỏi, cô có biết chính xác mảnh đất nằm ở đâu không? Parisa đáp, chờ một chút. Chúng ta cứ nhìn quanh đã. Ali càng thêm bực bội. Đây toàn là đất canh tác. Có phải chúng ta thật sự đi nhầm không? Lúc này, chính Parisa cũng bắt đầu lúng túng. Tôi không biết phải đi hướng nào nữa. Mảnh đất còn ở xa hơn. Ali không thể tin được. Giữa ban ngày mà cô cũng không biết đường sao? Anh hỏi, cô đã từng tận mắt nhìn thấy mảnh đất chưa? Parisa đáp, rồi, chuyện này là lỗi của anh. Ali nói, nếu đã từng đến đây, tại sao bây giờ cô lại không biết nó nằm ở đâu? Sau một lúc tìm kiếm, Parisa mới chỉ về phía trước. Có lẽ chủ đất đang ở phía này. Mảnh đất nằm ở đây. Cuối cùng, mọi người cũng đến nơi. Vừa bước xuống xe, Ali lập tức hỏi chủ đất, xin chào, mảnh đất này hiện có những tiện ích gì? Người chủ đáp, chỉ có đất trống. Ông giải thích, điện, nước và khí đốt, mọi người phải tự liên hệ để đấu nối. Ali giải thích, không nên mua một mảnh đất hoàn toàn không có điện, nước và khí đốt. Anh hỏi chủ đất, có cách nào giải quyết nhanh các tiện ích không? Người chủ đáp, mọi người phải tự làm thủ tục đấu nối và xin giấy phép xây dựng. Ali tiếp tục hỏi, giá mỗi mét vuông là bao nhiêu? Người chủ trả lời, khoảng từ 50 đến 60 đô la một mét vuông. Nghe con số ấy, Ali gần như không thể tin nổi. Anh nói, nhưng nơi này không có bất kỳ tiện ích nào. Ali kết luận, chúng tôi không thể sống ở đây. Mảnh đất này hoàn toàn không phù hợp. Parisa vẫn nói, chúng ta phải mua. Nhưng Ali kiên quyết từ chối, không được, nơi này không có điện, nước hay khí đốt. Anh quay sang mẹ Parisa, hôm nay bà đã khiến chúng tôi mất quá nhiều thời gian. Ali nói thêm, cuối cùng, bà lại đưa chúng tôi đến xem một mảnh đất không có bất kỳ tiện ích nào. Anh quay sang chủ đất, xin lỗi vì đã làm phiền. Người chủ lịch sự đáp, cảm ơn mọi người. Khi nào cần, chúng tôi vẫn sẵn lòng giúp đỡ. Ali không muốn ở lại thêm một phút nào nữa. Anh gọi mọi người, nhanh lên, chúng ta đi thôi. Trước khi bước lên xe, Ali nhìn Parisa và mẹ cô rồi nói, từ bây giờ, xin mọi người hãy im lặng. Ali quay sang mọi người, chúng ta đi thôi. Đến nhà mẹ tôi ngay bây giờ. Một lúc sau, chiếc xe cũng đến nơi. Vừa bước vào sân, Ali đã vội hỏi, chủ đất đã đến chưa? Askan đáp, ông ấy đến rồi, sắp qua đây. Nhìn thấy Hakan đang đứng ngoài trời nắng, Askan bước đến nói, đưa Hakan cho tôi bế. Đừng để thằng bé ở ngoài nắng lâu, nó sẽ lại bị ốm. Giữa lúc mọi người đang chờ chủ đất, Ali vẫn chưa nguôi giận vì chuyến đi trước đó. Anh nhìn Parisa rồi nói, hôm nay cô đã khiến chúng ta mất quá nhiều thời gian. Sau đó, Ali bảo cô gọi mẹ vào nhà. Askan cố làm dịu bầu không khí. Mọi người vào ngồi nghỉ, uống trà trước đi. Nhưng Ali không còn tâm trạng để nghỉ ngơi. Anh kể, họ đã đưa chúng tôi đến gần nghĩa trang để xem một mảnh đất có giá từ 50 đến 60 đô la mỗi mét vuông. Đó là một khu đất xa khu dân cư, không có đường đi thuận tiện, cũng chưa được đấu nối điện, nước hay khí đốt. Askan thở dài. Đúng vậy, đất ở khu vực này rất đắt. Gần đường chính còn có một mảnh giá khoảng 70 đô la mỗi mét vuông. Anh lại đề nghị, trong lúc chưa mua được đất, mọi người cứ đến sống cùng chúng tôi. Nhưng Ali lắc đầu, không được, nhà anh hiện giờ không đủ rộng cho tất cả mọi người. Anh hiểu Askan thật lòng muốn giúp, nhưng Ali không muốn tiếp tục sống nhờ trong thời gian dài.
Anh nói, chúng tôi phải nhanh chóng ký hợp đồng mua đất. Có đất rồi mới có thể bắt đầu xây nhà. Askan gật đầu, được, tôi sẽ cố gắng giúp anh giải quyết ngay. Ali buồn bã kể, chúng tôi đã chờ quá lâu. Tiền cũng gần cạn hết rồi. Vậy mà cuối cùng họ lại đưa chúng tôi đến tận khu nghĩa trang. Mẹ Parisa nghe vậy liền nói, tôi chỉ muốn giúp mọi người. Nhưng Ali vẫn nhớ về căn nhà cũ. Nơi chúng tôi từng sống trước đây vẫn là nơi tốt nhất. Dù căn nhà ấy còn nhiều thiếu thốn, đó vẫn là nơi gia đình đã bỏ công sức xây dựng, trồng cây và sinh sống suốt nhiều năm. Nhưng giờ đây, tất cả đã không còn thuộc về họ. Một lúc sau, người chủ đất cũng xuất hiện. Ông đưa Ali và mọi người đến xem mảnh đất của mình. Vừa đến nơi, người chủ chỉ về phía trước. Đây là mảnh đất tôi muốn bán. Ali quan sát khu vực xung quanh rồi hỏi, diện tích của mảnh đất là bao nhiêu? Người chủ đáp, khoảng 259 mét vuông. Tuy nhiên, chủ đất cũng nói rõ, đất ở khu vực này rất đắt. Giá không hề thấp. Ali hiểu điều đó, nhưng anh vẫn muốn thương lượng. Xin ông giảm cho tôi một chút. Người chủ đưa ra mức giá $70 cho mỗi mét vuông. Tính tổng cộng, mảnh đất có giá khoảng 18.000 đô la. Đây là một số tiền rất lớn đối với Ali. Anh suy nghĩ một lúc rồi nói, tôi có thể trả trước 10.000 đô la bằng tiền mặt. Ali đề nghị phần còn lại sẽ được thanh toán bằng giấy hẹn trả tiền và một số tấm séc. Ngày mai chúng tôi có thể làm giấy hẹn thanh toán cho ông. Sau đó, anh tiếp tục khẩn khoản. Xin ông giảm thêm một chút. Chúng tôi vừa bị buộc phải rời khỏi căn nhà cũ. Hiện tại, cả gia đình không còn nơi ở. Người chủ không đưa ra câu trả lời chắc chắn ngay lập tức. Ông chỉ nói, được rồi, cầu Thánh Allah phù hộ cho mọi người. Sau đó, ông chào tạm biệt rồi rời đi. Dù chưa hoàn tất hợp đồng, cuộc thương lượng hôm nay vẫn mang lại cho Ali một tia hy vọng. Askan nhìn mảnh đất rồi nói, nơi này tốt hơn khu đất lúc trước rất nhiều. Anh vui vẻ chúc mừng. Anh có hài lòng với mảnh đất này không? Ali gật đầu, có. Điều quan trọng nhất là khu vực này đã có sẵn điện, nước và khí đốt. Ali không phải bỏ ra thêm một khoản tiền quá lớn để kéo đường dây từ nơi xa. Anh nói, nơi này có đầy đủ tiện ích. Tôi phải đi rồi. Cảm ơn anh đã giúp chúng tôi thương lượng. Askan đáp, không có gì. Trên đường trở về, Ali ghé qua một cửa hàng mua một ít trái cây. Dù cả ngày đã mệt mỏi, anh vẫn hỏi mọi người. Mọi người còn cần mua thêm thứ gì không? Parisa đáp, không cần. Ali quay sang bà Hilda. Bà thấy mảnh đất thế nào? Bà nhẹ nhàng trả lời, bà thấy rất tốt. Câu nói ấy giúp Ali cảm thấy yên tâm hơn. Anh bắt đầu trình bày kế hoạch. Mảnh đất nằm ngay cạnh đường chính và có đầy đủ điện, nước, khí đốt. Giá cũng tương đối hợp lý. Ali dự định trả 10.000 đô la tiền mặt, thêm khoảng 4.000 đô la bằng séc. Như vậy, gia đình vẫn còn thiếu gần 4.000 đô la. Trong thời gian đầu, nếu cần, họ có thể dùng tạm đường điện và khí đốt từ nhà Askan. Ali tiếp tục tính toán. Phần sân cũng cần được sửa. Tôi sẽ làm một mái che để đỗ xe. Anh dự định ngay ngày hôm sau sẽ soạn hợp đồng. Chúng ta vẫn phải thương lượng để chủ đất giảm thêm một chút. Một lúc sau, mọi người quay trở lại nhà Sakina. Ali vừa bước vào đã hỏi, Hakan ngủ rồi sao? Bà Hilda đáp, thằng bé ngủ rồi. Nhưng điện lại bị mất. Ali thở dài, mọi thứ đều hỏng hết. Cái nóng trong nhà khiến anh càng thêm mệt mỏi. Ali gọi, Parisa, mang nước lại đây cho tôi. Sau đó, anh bắt đầu tính toàn bộ số tiền gia đình đang có. Khoản vay hỗ trợ kết hôn dự kiến khoảng 10.000 đô la. Gia đình có 14.000 đô tiền tiết kiệm. Bản thân Ali còn thêm khoảng 1.000 đô. Tổng cộng, họ có gần 25.000 đô la. Ali giải thích, nếu trả 18.000 đô tiền đất, chúng ta sẽ còn khoảng 7.000 đô. Nhưng số tiền ấy vẫn phải dùng để xây dựng căn nhà mới. Chỉ riêng một chiếc máy trộn bê tông cũng có thể tốn gần 5.000 đô la. Ngoài ra,
Họ còn phải mua gạch, cát, xi măng và trả chi phí nhân công. Ali nói, ngày mai chúng ta phải xác định rõ ranh giới của mảnh đất. Bà Hilda lúc này lại lo cho Sakina. Có thể gọi điện cho Sakina được không? Ali đáp, có lẽ cô ấy cần sử dụng một chiếc SIM của Iraq nên chúng ta chưa liên lạc được. Sau đó, anh bảo Parisa, đi rửa một ít trái cây cho mọi người ăn đi. Trời nóng quá. Nhưng Parisa vẫn chỉ quan tâm đến một vấn đề. Giấy tờ mảnh đất sẽ đứng tên ai? Ali đáp, có thể đứng tên bà Hilda hoặc Hakan. Nghe vậy, Parisa lập tức phản đối. Chuyện này không liên quan đến Hakan hay bà. Ali nghiêm giọng, mảnh đất là do tôi mua. Tôi mới là người đưa ra quyết định. Cuộc tranh luận về quyền sở hữu lại bắt đầu, dù hợp đồng mua đất thậm chí vẫn chưa được ký. Ali không muốn tiếp tục cãi nhau. Anh chuyển sang kế hoạch xây dựng. Trước tiên, chúng ta phải dựng một căn phòng nhỏ. Ali nói, phải dựng nhanh một căn phòng để có chỗ ở. Sau khi ký thỏa thuận, họ sẽ đến cơ quan đăng ký để hoàn tất giấy tờ. Sau đó, Ali dự định thuê máy xúc đào đường đấu nối điện, nước và khí đốt. Anh tin rằng khi những việc ấy hoàn thành, gia đình sẽ không còn phải lo lắng về nơi ở. Bà Hilda nói, bà đi đun nước bằng bếp ga. Rồi bà hỏi, con đã mang theo bình ga và bếp chưa? Ali đáp, mang rồi. Anh nói thêm, chúng ta còn cần cát và gạch. Bà Hilda nhắc, con cũng phải lấy xi măng. Nhưng Ali giải thích số xi măng hiện có vốn được dùng để lát sân, trong khi trước mắt họ phải ưu tiên dựng một căn phòng. Sau một ngày dài, Ali nói, tôi phải đi ngủ rồi. Parisa hỏi, khi nào Sakina mới trở về? Ali đáp, có lẽ khoảng 2 ngày nữa. Tối hôm đó, mọi người buộc phải tiếp tục ở lại nhà Sakina. Ali nói, ngày mai chúng ta phải đi thật sớm. Chủ đất có thể gọi và yêu cầu chúng ta đến ký hợp đồng. Anh dặn mọi người phải mang theo toàn bộ đồ đạc cần thiết. Căn nhà cũ đã được bàn giao từ hôm trước. Một số chậu cây cũng đã được Ali thu dọn mang theo. Sau đó, Parisa cùng bà Hilda bước ra khu vườn. Nhìn những cây ớt, Parisa nói, ớt đã bắt đầu ra quả rồi. Bà Hilda đáp, đúng vậy, khu vườn này có rất nhiều loại cây. Nhưng Parisa vẫn chưa thể quên chuyện giấy tờ đất. Cô nói, Ali muốn sang tên mảnh đất cho Hakan. Cháu không đồng ý. Bà Hilda bình tĩnh đáp, mảnh đất nên đứng tên Ali. Parisa lập tức phản đối, không, mảnh đất này phải thuộc về cháu. Bà Hilda không muốn tiếp tục tranh luận. Bà nhìn những cây dùng làm chổi rồi nhẹ nhàng nói, những cây này đẹp thật. Sau đó, bà nhìn nền đất khô trong vườn. Nhưng đất ở đây không thể trồng được quá nhiều cây. Giữa khu vườn yên tĩnh, cuộc tranh chấp về mảnh đất mới vẫn chưa có hồi kết. Ngày mai có thể là ngày họ chính thức mua được một nơi để bắt đầu lại. Nhưng cũng có thể, chỉ cần một bất đồng nhỏ, mọi hy vọng lại tiếp tục tan vỡ. Dù vậy, đây vẫn là cơ hội rõ ràng nhất mà Ali có được kể từ khi mất căn nhà cũ. Một mảnh đất rộng 259 m², nằm cạnh đường chính, có đủ điện, nước và khí đốt. Và quan trọng nhất, nằm gần Askan, người luôn sẵn sàng giúp đỡ gia đình. Ali chỉ còn mong người chủ đồng ý giảm thêm giá và chấp nhận phương án thanh toán. Bởi sau nhiều ngày sống tạm bợ, điều cả gia đình cần nhất lúc này không phải một cuộc tranh cãi mới, mà là một mảnh đất đủ an toàn để họ có thể đặt những viên gạch đầu tiên cho một mái nhà mới.